Xin chào các bạn. Chuỗi video này mình dành cho các bạn thích du mục. Mình là con người thích du mục, đi từ vùng đất này sang vùng đất khác, làm nhiều công việc khác nhau. Và trong hành trình du mục của mình thì mình đã tới Hà Giang. Đây chính là nơi thứ 3 mình dừng chân. Nhưng mà đây cũng là nơi mà để lại cho mình ấn tượng. Mình đã ở đây 4 tháng. Mình xin chia sẻ với các bạn phần đầu tiên, đó là cảm nhận của mình về con người và cảnh quan nơi đây. Đây chính là một nơi mà được coi là vùng đá núi đẹp nhất của Việt Nam. Nếu mà bạn nào muốn chứng kiến sự hùng vĩ của đá núi thì hãy tới đây nhé. Và đồng thời thì ở đây chúng ta cũng đều biết rồi, vì là một vùng cao nên nó sẽ có những cái đặc điểm rất là riêng. Ví dụ như là có nhiều đồng bào dân tộc này, cảnh quan rất là đa dạng này, khí hậu thì cũng vô cùng mát mẻ. Đây chính là một nơi vô cùng phù hợp để bạn khám phá những điều tuyệt vời. Con người ở đây thì cũng vô cùng dễ chịu. Khi mà đến đây mình vô cùng bất ngờ bởi vì thấy người dân họ thật thà lắm. Tất nhiên là ngoại trừ người dân tộc ra thì ngay cả người Kinh ở đây ấy, thì chúng ta cũng thấy là họ hồn hậu hơn tất cả những con người ở nơi khác. Nếu mà bạn nào muốn khám phá thêm về bản sắc văn hóa của vùng đất này thì bạn đảm bảo là sẽ cảm thấy mê ly luôn, bởi vì có lễ hội thú vị này, rồi những nét bản sắc mà không vùng đất nào có được. Hà Giang chính là một mảnh đất tuyệt vời cho phong cảnh đá núi và khám phá bản sắc của người dân tộc. Mảng thứ hai mà mình muốn nói về Hà Giang đó chính là phần mà kiếm tiền. Mình khẳng định với các bạn một điều là mặt bằng thu nhập chung của những người ăn lương ấy, làm công ăn lương thì rất là thấp. Trung bình là chỉ được 5 triệu thôi, bao ăn ở. Còn nếu mà không bao ăn ở thì lương cũng chỉ được khoảng tầm 7 triệu, 8 triệu. Đấy là trung bình đấy. Do vậy thì mình thấy nếu thực sự là đến Hà Giang để các bạn kiếm một công việc làm công ăn lương thì thu nhập cũng sẽ không cao đâu. Thì chúng ta sẽ có hai giải pháp. Giải pháp thứ nhất thì mình thấy là có thể làm tự do ở trong mảng du lịch. Hiện giờ thì Hà Giang cần rất nhiều những bạn mà có thể lái được xe đưa khách du lịch, nhất là người nước ngoài, đi vòng quanh cao nguyên đá này, hoặc là đi đến những cái điểm tham quan. Đấy, chúng ta cũng có thể tự mở những tour đi như vậy cũng được. Hoặc là cách thứ hai nữa là nếu các bạn có vốn thì các bạn có thể đầu tư làm homestay, làm tour ở nơi này. Hiện giờ thì việc làm homestay ở bên Hà Giang mình nghĩ là vẫn sẽ có thể kiếm được một nguồn lợi lớn, bởi vì nói chung là cái nhu cầu của khách thì khá là cao. Và cái việc mà chúng ta mở homestay ở đây nó cũng không quá tốn chi phí, bởi vì thuê nhà cũng tương đối rẻ. Bản thân mình thì khi ở Hà Giang mình có làm về mảng truyền thông du lịch. Nói chung là thu nhập thì cũng không cao đâu, nhưng mà được cái là người dân Hà Giang rất dễ chịu. Do vậy thì họ đã cho mình làm online. Tức là mình có thể đi đến nhiều vùng đất nhưng mà mình vẫn có thể là bài, viết content cho cái đơn vị homestay đó và được trả lương đều đặn hàng tháng. Và mình cảm thấy thế là vô cùng hài lòng rồi. Phần số 3 mình muốn nói về cuộc sống ở Hà Giang đó là các khoản chi phí. Thì thực ra Hà Giang nghĩ là vùng đá núi sẽ rẻ, nhưng mà không rẻ đâu bạn, vì nó là một điểm du lịch mà. Ở đây thì mình thấy là khoản thuê nhà thì nó có rẻ hơn Hà Nội, nhưng mà cũng phải tầm khoảng độ 2 triệu thì bạn mới có được một cái căn phòng mà tương đối đầy đủ. Nhưng mà ở các khoản khác, ví dụ ăn uống ấy thì cũng phải tùy từng nơi mới rẻ. Nói chung là về mặt bằng thì nó cũng không rẻ hơn mấy đâu. Còn nếu mà bạn mà muốn sống trong các khu du lịch ấy thì khả năng lớn là các bạn sẽ phải chi những khoản tiền rất lớn. Cái homestay ở đây giá vô cùng đắt đỏ. Hôm nay thì mình xin nói về cuộc sống ở Cao Bằng. Sau thời gian ở Hà Giang thì mình đã tới Cao Bằng. Thì đây là một vùng đất mình đánh giá là vô cùng yên bình. Con người thì cũng tốt, cũng dễ thương y như Hà Giang ấy. Nhưng mà có một cái đặc điểm, nếu Hà Giang là vùng đất mà đang phát triển mạnh về du lịch thì khá là đông đúc, thì ở Cao Bằng ấy mình sẽ cảm nhận được một điểm là yên bình, bởi vì ít khách ấy. Những điểm du lịch cũng đẹp, không hề kém gì Hà Giang đâu nhé. Thế nhưng mà khi đến đây ấy, thì chúng ta sẽ được sống trong một không gian tĩnh mịch hơn. Mọi thứ rồi nghĩ xô bồ, ngay cả homestay nhà nghỉ ấy, bạn thuê giá cũng rẻ hơn. Còn về công việc ở Cao Bằng thì cũng giống như Hà Giang thôi. Nói chung là tìm kiếm một công việc ở Cao Bằng thì khá là khó khăn, và cái mức lương người ta trả cho mình thì cũng không cao đâu. Và bản thân mình ấy, khi tới Cao Bằng ấy, thì mình có làm về truyền thông du lịch trong một homestay. Đấy. Cái điểm mà mình thích nhất không phải là cái phần thu nhập đâu, mà vì người dân ở đây ấy, họ dễ chịu lắm. Mình đến nhà họ coi như là khách ấy. Và ngay cả cái việc mà ăn ở thì họ cũng dành cho mình những cái giá rất là ưu đãi, làm cho mình bất ngờ luôn. Ví dụ như là mình cùng một người bạn nữa
đến ở thì có 1,5 triệu một tháng. Hành trình tiếp theo của mình thì có dừng chân ở Lạng Sơn và mình đã tới xã Hữu Liên của huyện Hữu Lũng. Đây là một xã còn khó khăn, thế nhưng mà ở đây có nhiều điểm tuyệt vời cực, chỉ cách Hà Nội có 120 cây thôi nhé. Thế nhưng mà không gian đá núi đẹp như là ở Phong Nha Kẻ Bàng này. Và bản sắc ở đây vẫn còn giữ được nhá. Đồng bào người Dao này vẫn còn những phong tục tập quán đặc trưng riêng, vẫn còn những mái nhà sàn, rồi họ mặc những bộ đồ rất là riêng của họ, không thể trộn lẫn vào đâu được. Và hơn nữa thế thì người Dao ở đây còn có truyền thống làm thuốc nam. Bản thân mình đã được uống thuốc của họ, mình thấy rất là tốt, chữa khỏi bệnh cho mình. Thì hành trình của mình đến đây với mục tiêu là để làm phim, tìm hiểu về người Dao thôi. Do vậy thì mình không kiếm công việc, nhưng mà mình đã nhận được một nguồn tài trợ, có nghĩa là có một homestay tên là Stella Đồng Lâm thì đã cho mình được ăn ở miễn phí trong vòng 1 tháng để mình làm phim. Và đồng thời thì trong quãng thời gian ấy mình cũng viết bài quảng bá cho homestay của họ nữa, cho các tour du lịch của họ nữa. Thì đây cũng là mình thức tựa như là tình nguyện viên đấy. Nếu mà bạn nào không muốn bị ràng buộc về công việc thì có thể làm dưới hình thức tình nguyện viên này, cũng rất là hay.